Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh bột lọc tôm thịt. Và với cái phần bột này thì bánh có độ dai giòn, nhưng mà ở trong bột nó sẽ có cái độ mềm, nó không có bị cứng, và mình để sang 2 ngày bánh vẫn ngon luôn, đậm đà dai ngon. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh bột lọc ngon này nha. Bây giờ mình chuẩn bị bột nha. Mình dùng đây là 300g bột năng hay còn gọi là bột mì tinh, 50g bột gạo. Bột gạo sẽ giúp cho vỏ bột của bánh nó mềm và nó không có bị cứng khi nguội. Dặn thêm chút xíu muối, 700ml nước với 350g bột nha. Thì mình dùng 1 lượng bột và 2 lượng nước á. Pha bột luôn, cho hết bột gạo cũng như là bột năng. Thì bột năng mình chỉ cho 1 phần thôi, mình chừa lại 1 phần chút cho vô sau. Cho muối vô, rồi các bạn sẽ cho hết phần nước đã chuẩn bị vô. Khuấy đều lên cho phần bột này nó hòa tan với nước. Cái bột năng á mà mình chừa lại sau là giúp cho bột của mình nó một chút nữa mình khuấy nó dễ. Khuấy xong rồi sẽ để yên nửa tiếng cho bột nở ra. Trong thời gian chờ bột thì mình chuẩn bị tép hay là tôm nha. Nếu mà các bạn mua con nhỏ thì mình để nguyên, còn cái con hơi lớn thì chút nữa mình sẽ chẻ rồi mình cắt ra. Và mình có đây một cái miếng thịt ba rọi nè, một củ cà rốt nhỏ nhỏ vừa thôi, gọt vỏ sạch, một ít rau cần tây cũng như là hành lá. Phần thịt này đã thái cái phần da bỏ đi, các bạn sẽ cắt những cái miếng nhỏ nhỏ. Cắt càng nhỏ thì càng ngon tại vì mình gói vô cái bánh nó gọn, ăn nó không có bị ngán. Phần hành lá và rau cần các bạn cũng cắt chung luôn. Rau cần tây thì mình cho vô nhưng nó sẽ thơm hơn, còn không có thì khỏi cho cũng được. Cắt cho nó nhuyễn hết rồi mình sẽ để qua một bên. Tiếp theo cái phần củ cà rốt các bạn sẽ bào sợi ra nha. Mình bào cái sợi nó hơi lớn lớn một chút và nó ngắn thôi, đừng có dài. Nếu có dài thì các bạn cắt ngắn lại một chút xíu. Quay qua đây thì bây giờ mình đi lột cái phần tép. Lấy cái cọng chỉ trên sống lưng nó bỏ đi. Cọng chỉ trong con tép này rất là dơ luôn á. Các bạn lấy mình bỏ xong rồi cái mình hãy lột vỏ cho nó dễ nha. Tương tự thì mình cũng lấy vậy nè. Dùng cây tăm các bạn xăm vào cái đốt thứ hai của cái đuôi tép là mình lấy nó dễ dàng. Rồi bây giờ đi xào nhân, cho hành tím và tỏi băm vô trong dầu ăn, phi thơm lên. Rồi cái mình lấy ra một chút xíu nha. Phần còn lại thì mình sẽ cho tôm thịt vô. Thì cái con tép hơi lớn mình sẽ cắt ra làm 2, làm 3. Còn con tép nhỏ thì mình để nguyên. Xào đều lên cho phần tép thịt nó thơm. Mình sẽ nêm vào đây là đường, dặn một chút xíu thôi, và hạt nêm nè, nước mắm ngon. Các bạn nêm cho nó vừa thôi nha, đừng có đậm quá. Thêm chút xíu màu dầu điều nữa. Xào đều lên. Có màu dầu điều vô thì phần tép nó sẽ có cái màu đẹp hơn, còn không có thì khỏi cho. Mình cứ xào cho phần thịt này nó thơm lên. Ngấm gia vị rồi thì mình sẽ cho hành và rau cần vô. Rồi như vậy là được rồi đó. Mình sẽ tắt bếp. Cho thêm chút xíu tiêu xay nữa cho nó thơm. Rồi quay trở lại thao bột, các bạn khuấy đều lên rồi mình dùng cái chảo chống dính cho hết vô cái chảo. Và đây cái phần dầu hành hồi nãy nè, mình cho vào đây khoảng chừng 2 muỗng canh nha. Cho dầu hành vô thì khi mà mình khuấy nó thơm bột. Khuấy đều trên lửa nhỏ. Khuấy bột thì nó dễ bị đóng dưới đáy chảo dữ lắm. Phần bột mình khuấy một hồi thì bây giờ nó đặc lại nè. Nó lỏng nên các bạn dễ khuấy lắm. Còn nếu mà mình cho bột năng vô hết một lần thì khó khuấy lắm. Nó đặc vậy là được rồi, mình tắt bếp luôn. Và trong lúc bột còn nóng mình sẽ cho hết cái phần bột năng hồi nãy còn chừa lại vô. Rồi cái mình khuấy đều tay lên. Bột năng nó sẽ quyện chung với cái bột nóng này nè, nó dẻo lại Bột còn nóng các bạn nhớ nhanh tay mình cho vô nha, đừng có cho nó nguội thì nó bị tách bột ra. Làm xong rồi thì mình chuẩn bị lá chuối.
Lá chuối thì các bạn xé một cái miếng nhỏ thôi, chưa tới một gang tay, lau chùi hai mặt lá cho nó sạch bụi bặm. Rồi bây giờ mình sẽ gói nha. Quét lên trên miếng lá chút xíu dầu, tỏi phi hồi nãy, để cái bánh nó trơn á, nó bóng, nó không có bị dính. Dùng cái bao tay các bạn sẽ làm bánh rất là dễ, nó không có dính. Còn nếu không có bao tay thì nhớ thoa chút xíu dầu ăn lên tay, dàn bột mỏng ra, rồi mình cho cà rốt lên chính giữa nè. Tiếp theo là tới thịt và tép. Công thức này á là công thức mới lạ luôn, có thêm cà rốt thì cái bánh của các bạn á, hấp lên nó sẽ đẹp và mình ăn nó cũng không có bị ngán nữa. Ép chặt hai bên cho nó dính, rồi cái để lên cái miếng lá chuối. Rồi mình túm hai cái mép lá lại, bẻ hai cái đầu lá nữa là xong rồi. Vậy là xong một cái bánh rồi đó. Tương tự thì mình làm thêm cái thứ hai nữa cho các bạn dễ xem. Cũng dàn bột mỏng ra, cho cà rốt vô, rồi cái mình cho tôm thịt lên trên nè. Túm lại cho nó chặt nha, để thôi chút nữa nó bung. Chất vô trong cái xửng hấp luôn, để chút nữa bánh nó định hình tốt á. Rồi mình chất xong hết rồi nè. Bây giờ đi hấp bánh thì bắt sẵn cái nồi nước sôi. Bánh này thì mình hấp 15 phút với lửa vừa. Sau 15 phút thì bánh nó chín rồi nè. Mới thì các bạn thấy nó nở, nó bung cái lá ra, nhưng mà một chút nó hết à. Và mình để cho nó hơi nguội bớt, xấp ra và ăn cùng với nước mắm chua ngọt, thêm một ít đồ chua củ cải nữa. Nước mắm thì mình có công thức chia sẻ rồi, các bạn làm cho nó ngọt ngọt chua chua, đừng có quá mặn thì mình ăn bánh này nó ngon hơn. Vì trong bánh mình đã nêm gia vị đậm đà đó, rất là hấp dẫn luôn ha. Bánh bột lọc á, nếu mà các bạn không có pha thêm bột gạo á thì nó sẽ hơi dai, và khi nguội nó sẽ bị hơi cứng luôn á. Dằn thêm chút xíu bột gạo, đây là bí quyết giúp cho bánh mềm ngon nè, và mình để nguội vẫn ngon luôn, rất là ngon. Thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Vỏ bột có độ giòn dai, nhưng mà có cái độ dẻo dẻo, ăn cùng với cái vị chua chua ngọt ngọt nữa. Phần tôm thịt thì thơm lắm, ăn nó lạ miệng hơn so với các bạn làm những cái bánh bột lọc thông thường. Và gói trong lá chuối thì nó thơm ngon hơn. Nếu mà không có lá chuối thì các bạn gói không cũng được nha, rồi mình cho vô trong cái xửng mình hấp từng cái cũng ngon nữa. Gói lá chuối vậy thì nó tiện nè, khi ăn thì mình lấy ra mình ăn, và để nguyên vậy các bạn có thể để được 1 đến 2 ngày luôn, bánh vẫn ngon. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.